quý vị khán giả đang theo dõi chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư được phát sóng hàng tuần trên kênh thông tin chính thức của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Tôi là Phạm Thị Phượng, chuyên viên pháp lý của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Tôi là Phương Thảo, tôi rất vinh hạnh khi một lần nữa được hợp tác và trao đổi với bạn Phượng trong số tư vấn pháp luật lần này để chia sẻ các kiến thức pháp lý cho quý vị khán giả trong chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị khán giả, trong lĩnh vực đầu tư, để tìm hiểu cũng như thâm nhập vào thị trường Việt Nam, các thương nhân nước ngoài thường có xu hướng lựa chọn thành lập văn phòng đại diện. Bởi lẽ trước khi các thương nhân nước ngoài thành lập tổ chức kinh tế tại Việt Nam hoặc tham gia góp vốn, mua phần vốn góp, mua cổ phần hay ký kết một số hợp đồng đầu tư, thì việc thành lập văn phòng đại diện sẽ trở thành bước đệm giúp họ biết rõ hơn về thị trường, cách thức làm việc tại Việt Nam cũng như các hoạt động phù hợp cho hoạt động đầu tư của mình. Theo đó, việc xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam là vô cùng cần thiết. Tuy nhiên, nếu không nắm vững những quy định pháp luật Việt Nam điều chỉnh vấn đề này thì thương nhân nước ngoài sẽ rất khó khăn để có được giấy phép thành lập văn phòng đại diện. Do đó, trong chương trình hôm nay, công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK sẽ cung cấp đến quý vị khán giả những nội dung thiết yếu cùng một số lưu ý hữu ích liên quan đến thủ tục xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Thưa quý vị khán giả, trước khi đi vào tìm hiểu chi tiết về thủ tục xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam, chúng ta sẽ cùng trao đổi các vấn đề khái quát của thủ tục này. Trước tiên, chị Thảo sẽ giúp chúng ta giải nghĩa khái niệm về thương nhân nước ngoài cũng như định nghĩa thế nào là văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Xin mời chị Thảo ạ. Vâng, đối với khái niệm thương nhân nước ngoài thì thương nhân nước ngoài được hiểu là các thương nhân được thành lập, đăng ký kinh doanh theo quy định của pháp luật nước ngoài hoặc được pháp luật nước ngoài công nhận. Về định nghĩa văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam thì Luật Thương mại 2005 quy định văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam là đơn vị phụ thuộc của thương nhân nước ngoài được thành lập theo quy định của pháp luật Việt Nam để tìm hiểu thị trường và thực hiện một số hoạt động xúc tiến thương mại mà pháp luật Việt Nam cho phép. Thông qua những thông tin khái quát mà chị Thảo đã điểm ra, quý vị khán giả có thể bước đầu làm quen với thủ tục xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Theo như tôi được biết, thì để có thể xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện, thương nhân nước ngoài tại Việt Nam phải đáp ứng đủ một số điều kiện. Vậy những điều kiện đó là gì thưa chị Thảo? Để cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam có thể quan sát cũng như kiểm soát hoạt động kinh doanh của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam thì chắc chắn sẽ có những điều kiện được đặt ra yêu cầu thương nhân nước ngoài có nhu cầu thành lập văn phòng đại diện tại Việt Nam phải tuân thủ. Tôi có thể kể ra những điều kiện như sau. Thứ nhất, thương nhân nước ngoài phải được thành lập, đăng ký kinh doanh theo quy định của pháp luật quốc gia, vùng lãnh thổ tham gia điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên hoặc được pháp luật các quốc gia, vùng lãnh thổ này công nhận. Thứ hai, thương nhân nước ngoài đã hoạt động ít nhất 1 năm kể từ ngày được thành lập hoặc đăng ký. Thứ ba, trong trường hợp giấy đăng ký kinh doanh hoặc giấy tờ có giá trị tương đương của thương nhân nước ngoài có quy định thời hạn hoạt động thì thời hạn đó phải còn ít nhất là 1 năm tính từ ngày nộp hồ sơ. Thứ tư, nội dung hoạt động của văn phòng đại diện phải phù hợp với cam kết của Việt Nam trong các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên. Thứ năm, trường hợp nội dung hoạt động của văn phòng đại diện không phù hợp với cam kết của Việt Nam hoặc thương nhân nước ngoài không thuộc quốc gia, vùng lãnh thổ tham gia điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên, việc thành lập văn phòng đại diện phải được sự chấp thuận của Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ quản lý chuyên ngành. Cảm ơn những chia sẻ vô cùng chi tiết của chị Thảo vừa rồi ạ. Thưa quý vị khán giả, để quá trình xin cấp phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam được diễn ra một cách thuận lợi, các thương nhân nước ngoài lúc này cần nắm được các bước để thực hiện thủ tục. Chị Thảo có thể chia sẻ cho tôi cũng như là quý vị khán giả về vấn đề này được không ạ? Tất nhiên rồi thưa chị Phượng. Thưa quý vị khán giả, tiến trình của thủ tục xin cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam được thực hiện theo các bước như sau. Bước 1, thương nhân nước ngoài chuẩn bị đầy đủ hồ sơ theo quy định của pháp luật hiện hành. Bước 2, thương nhân nước ngoài nộp hồ sơ đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Bước 3, cơ quan có thẩm quyền tiếp nhận hồ sơ, kiểm tra tính hợp lệ của hồ sơ. Bước 4, thương nhân nước ngoài căn cứ vào thời gian nhận kết quả trên giấy biên nhận và nhận giấy phép thành lập văn phòng đại diện tại Việt Nam. Vâng, cảm ơn câu trả lời vừa rồi của chị Thảo ạ. Thưa quý vị khán giả thân mến, tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về thành phần hồ sơ, thủ tục xin cấp phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Để có thể xin được giấy phép thành lập, trong trường hợp này chúng ta cần chuẩn bị thành phần hồ sơ như sau ạ. Thứ nhất là đơn đề nghị
cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện theo mẫu của Bộ Công Thương do đại diện có thẩm quyền của thương nhân nước ngoài ký. Thứ hai là bản sao giấy đăng ký kinh doanh hoặc giấy tờ có giá trị tương đương của thương nhân nước ngoài. Thứ ba là văn bản của thương nhân nước ngoài cử hoặc bổ nhiệm người đứng đầu văn phòng đại diện. Thứ tư là bản sao báo cáo tài chính có kiểm toán hoặc văn bản xác nhận tình hình thực hiện nghĩa vụ thuế hoặc tài chính trong năm tài chính gần nhất, hoặc giấy tờ có giá trị tương đương do cơ quan tổ chức có thẩm quyền nơi thương nhân nước ngoài thành lập, cấp hoặc xác nhận chứng minh sự tồn tại và hoạt động của thương nhân nước ngoài trong năm tài chính gần nhất. Thứ năm là bản sao hộ chiếu hoặc giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân nếu là người Việt Nam, hoặc bản sao hộ chiếu nếu là người nước ngoài của người đứng đầu văn phòng đại diện. Thứ sáu là tài liệu về địa điểm dự kiến đặt trụ sở văn phòng đại diện, bao gồm bản sao biên bản ghi nhớ hoặc thỏa thuận thuê địa điểm, hoặc bản sao tài liệu chứng minh thương nhân có quyền khai thác sử dụng địa điểm để đặt trụ sở văn phòng đại diện, bản sao tài liệu về địa điểm dự kiến đặt trụ sở văn phòng đại diện theo quy định tại Điều 28 Nghị định 07/2016 của Chính phủ và quy định pháp luật khác có liên quan. Thứ bảy là các tài liệu khác có liên quan theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền nếu có. Tuy nhiên, đối với vấn đề này, quý vị khán giả cần lưu ý một số nội dung như sau. Các tài liệu bao gồm bản sao giấy đăng ký kinh doanh hoặc giấy tờ có giá trị tương đương của thương nhân nước ngoài, văn bản của thương nhân nước ngoài được cử bổ nhiệm người đứng đầu văn phòng đại diện, bản sao báo cáo tài chính có kiểm toán hoặc văn bản xác nhận tình hình thực hiện nghĩa vụ thuế hoặc tài chính trong năm tài chính gần nhất, hoặc giấy tờ có giá trị tương đương do cơ quan tổ chức có thẩm quyền nơi thương nhân nước ngoài thành lập, cấp hoặc xác nhận chứng minh sự tồn tại và hoạt động của thương nhân nước ngoài trong năm tài chính gần nhất. Bản sao hộ chiếu nếu là người nước ngoài của người đứng đầu văn phòng đại diện phải dịch ra tiếng Việt và chính thực theo quy định của pháp luật Việt Nam. Đối với bản sao giấy đăng ký kinh doanh hoặc giấy tờ có giá trị tương đương của thương nhân nước ngoài phải được cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan lãnh sự của Việt Nam ở nước ngoài chứng nhận hoặc hợp pháp hóa lãnh sự theo quy định của pháp luật Việt Nam. Vừa rồi là những thông tin mà quý vị khán giả cần lưu tâm để có thể xây dựng một bộ hồ sơ hoàn chỉnh. Theo đó, khi đã có cho mình đầy đủ thành phần hồ sơ cần thiết thì quý vị khán giả cần chú ý tới cơ quan giải quyết có thẩm quyền xử lý hồ sơ này. Vâng, đối với thủ tục xin cấp phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam, cơ quan có thẩm quyền giải quyết ở đây có thể kể đến Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, nơi thương nhân dự kiến đặt trụ sở văn phòng đại diện, ngoài khu kinh tế, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, thực hiện việc cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện trong trường hợp việc thành lập văn phòng đại diện chưa được quy định tại văn bản quy phạm pháp luật chuyên ngành. Thứ hai là Ban Quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế, khu công nghệ cao, sau đây gọi chung là Ban Quản lý, thực hiện việc cấp phép thành lập văn phòng đại diện đặt trụ sở trong khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế, khu công nghệ cao trong trường hợp việc thành lập văn phòng đại diện chưa được quy định tại văn bản quy phạm pháp luật chuyên ngành. Về cách thức thực hiện thì thương nhân nước ngoài có thể đến nộp hồ sơ trực tiếp hoặc qua đường bưu điện hoặc trực tuyến nếu đủ điều kiện áp dụng đến cơ quan cấp giấy phép nơi dự kiến đặt văn phòng đại diện. Quý vị khán giả thân mến, vừa rồi là toàn bộ kiến thức pháp lý cơ bản liên quan tới thủ tục xin cấp phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Sau đây chúng tôi xin chuyển sang chuyên mục hỏi đáp để trả lời những thắc mắc xoay quanh chủ đề này. Chúng tôi đã nhận được một câu hỏi từ bạn khán giả gửi tới chương trình. Tôi xin phép được đọc nội dung câu hỏi. Kính thưa công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK, công ty cho tôi hỏi, văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài hoạt động thương mại tại Việt Nam có được sửa đổi, bổ sung hợp đồng đã giao kết của thương nhân nước ngoài hay không? Mong được quý công ty giải đáp thắc mắc của tôi. Đối với câu hỏi này thì chị Thảo có thể giải đáp thắc mắc giúp bạn khán giả này được không ạ? Vâng, tôi rất sẵn lòng. Xin cảm ơn câu hỏi mà bạn khán giả đã gửi tới chương trình. Tôi xin phép được trả lời câu hỏi này như sau ạ. Theo luật thương mại 2005 thì văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài không được sửa đổi, bổ sung hợp đồng đã giao kết của thương nhân nước ngoài, trừ trường hợp trưởng văn phòng đại diện có giấy ủy quyền hợp pháp của thương nhân nước ngoài, hoặc là trường hợp văn phòng đại diện thuê trụ sở, thuê mua các phương tiện, dụng cụ cần thiết cho hoạt động của văn phòng đại diện, hoặc là tuyển dụng lao động là người Việt Nam, người nước ngoài để làm việc tại văn phòng đại diện theo quy định của pháp luật Việt Nam. Trường hợp tiếp theo là có thể là mở tài khoản bằng ngoại tệ, bằng đồng Việt Nam, gốc ngoại tệ tại ngân hàng được phép hoạt động tại Việt Nam và chỉ được sử dụng tài khoản này vào hoạt động của văn phòng đại diện. Vâng, cảm ơn câu trả lời vô cùng chi tiết của chị Thảo ạ. Kính thưa quý vị khán giả, những giải đáp vừa rồi của chị Thảo cũng đã khép lại chương trình tư vấn pháp luật của chúng tôi ngày hôm nay. Mong rằng qua chương trình này, quý vị khán giả cũng đã có những cái nhìn rõ nét hơn về điều kiện
cách thức cũng như là hồ sơ thủ tục xin cấp phép thành lập văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài tại Việt Nam. Nếu quý vị có vướng mắc liên quan đến thủ tục này hay cần tư vấn chuyên sâu và cung cấp các dịch vụ pháp lý liên quan tới lĩnh vực đầu tư cũng như là các lĩnh vực khác như doanh nghiệp, tố tụng, dân sự hoặc xúc tiến thương mại, kế toán thuế, hãy liên hệ với chúng tôi qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc qua email info@tlklawfirm.vn hoặc comment trực tiếp dưới video này. Chúng tôi sẽ trả lời bạn trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra, TLK rất mong nhận được sự quan tâm, đồng hành và chia sẻ của quý vị. Đừng quên ấn like, chia sẻ video này và đăng ký kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!